Hello anh em, Sap Game đã quay trở lại rồi đây. Tôi đã dừng làm YouTube được gần 1 năm. Và khi quay trở lại, tôi nhận ra Game Mobile đã thay đổi quá nhiều. Có những bom tấn đã từng được kỳ vọng sẽ thống trị cả thị trường, nhưng giờ gần như đã biến mất. Ngược lại, có những cái tên mới chỉ vừa xuất hiện nhưng đã khiến cho cả cộng đồng game thủ đứng ngồi không yên. Vậy, trong tháng 8 này, đâu mới là những tựa game thực sự đáng để anh em bỏ thời gian ra trải nghiệm? Điều đặc biệt là danh sách ngày hôm nay không chỉ dựa trên trailer đẹp hay quảng cáo rầm rộ. Tôi sẽ đánh giá dựa trên 4 tiêu chí là mức độ quan tâm của cộng đồng quốc tế, tiềm năng tại thị trường Việt Nam, khả năng tạo nội dung trên TikTok và YouTube, cùng cơ hội trở thành một tựa game có tuổi thọ lâu dài. Nếu cuối video anh em chỉ định tải duy nhất một game, hãy xem đến vị trí số 1, vì theo tôi đó là cái tên có khả năng tạo ra cú hích lớn nhất trong nửa cuối năm này. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay dạo như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì chúng ta bắt đầu ngay với vị trí thứ 10 thôi nào. Twilight Tower là đại diện cho dòng game Murder Defense, thể loại đang phát triển rất nhanh ở trên mobile. Nếu anh em đã từng chơi Rush Royale hay các game thủ thành kết hợp nhất đơn vị, anh em sẽ thấy cơ chế của Twilight Tower khá là quen thuộc nhưng đã được nâng cấp về đồ họa và hiệu ứng. Điểm khác biệt là game không chỉ yêu cầu đặt tháp phòng thủ mà còn phải liên tục hợp nhất các đơn vị để tạo ra chiến binh mạnh hơn ngay ở trong trận đấu. Điều này khiến cho mỗi màn chơi đều có tính chiến thuật và tạo cảm giác thêm một trận nữa rất dễ gây nghiện. Nếu như Clash Royale thiên về PvP và Rush Royale tập trung vào may mắn, Twilight Tower cân bằng hơn giữa chiến thuật và quản lý tài nguyên. Đây là một trường hợp khá thú vị. Trên PC, Potion Craft từng được đánh giá rất cao nhờ gameplay thư giãn nhưng vẫn đủ chiều sâu. Người chơi sẽ trở thành một nha giả kim, tự nghiên cứu các công thức, phá chế thuốc và điều hành cửa hàng. Nghe thì có vẻ khá là đơn giản, nhưng chính việc tự tay khám phá thay vì đi theo một công thức cố định lại khiến trò chơi trở nên rất cuốn. Nếu so với Stardew Valley hay Good Pizza, Great Pizza, Poison Craft có nhịp chơi chậm hơn nhưng mang lại cái cảm giác sáng tạo hơn nhiều. Điểm tôi đánh giá cao ở đây là dòng game có thể thu hút cả những người chơi không thường xuyên chơi game. Không phải tựa game nào cũng cần đầu họa khống để thành công. Range Beyond là minh chứng rõ nhất. Gameplay vẫn giữ phong cách vuốt trái, vuốt phải quen thuộc ở dòng Range. Nhưng lần này câu chuyện đã được đưa lên không gian với nhiều tuyến nhân vật và kết thúc khác nhau. Điểm mạnh nhất của game là câu chuyện. Mỗi lựa chọn của anh em đều tạo ra một hệ quả khác, khiến cho người chơi muốn thử đi thử lại nhiều lần. Nếu anh em thích những game giàu tính kể chuyện như Life is Strange hay Paper Please thì đây là cái tên rất đáng để thử. Lưu ý là tựa game này mới chỉ phát hành ở trên iOS thông qua Apple Arcade chứ chưa có bản chính thức ở trên Android. Sau nhiều năm chờ đợi, Pixel Gun cuối cùng cũng đã chuẩn bị có phần tiếp theo. Đừng để đồ họa pixel đánh lừa. Chính phong cách này đã giúp cho thương hiệu Pixel Gun tạo nên một cộng đồng rất lớn. So với phần đầu, Pixel Gun 2 hứa hẹn cải thiện hệ thống vũ khí, chế độ PvP và đồ họa mượt hơn ở trên các thiết bị đời mới. Nếu Minecraft là tựa game sinh tồn thì Pixel Gun giống như Minecraft kết hợp với Call of Duty nhịp độ nhanh, nhiều chế độ chơi và rất dễ tạo ra những khoảnh khắc highlight. Đây cũng là những tựa game cực kỳ phù hợp với YouTube Short và TikTok với chỉ cần 15 đến 20 giây để có thể tạo ra một pha xử lý ấn tượng. Có lẽ là tựa game khó đoán nhất ở trong danh sách. Không có những trận PvP căng thẳng, không có nhân vật siêu mạnh, cũng không có hệ thống gacha. Thay vào đó, Dave the Diver mang đến trải nghiệm rất khác. Ban ngày thì lặn biển săn cá, ban đêm thì điều hành nhà hàng sushi. Nghe thì có vẻ khá đơn giản, nhưng chính cái vòng lọc gameplay này đã giúp cho phiên bản PC giành được rất nhiều giải thưởng và nhận được vô số đánh giá tích cực. Theo tôi, nếu bản mobile giữ được chất lượng như bản gốc thì đây sẽ là một trong những tựa game thư giãn đáng chờ nhất năm. Nếu như Animal Crossing mang tính xã hội nhiều hơn, Stardew Valley thì thiên về nông trại, còn Dave the Diver tạo cảm giác phiêu lưu và khám phá rõ rệt. Chúng ta đã đi qua nửa dưới của bảng xếp hạng và từ vị trí thứ 5 trở lên mới thực sự là những cái tên được cộng đồng game thủ quốc tế bán tán nhiều nhất. Đây đều là những dự án đã sở hữu thương hiệu mạnh, lượng người theo dõi lớn hoặc được đầu tư rất mạnh về đồ họa và gameplay. Nếu thành công đúng như kỳ vọng, chúng hoàn toàn có thể tạo ra cuộc cạnh tranh mới ở trên thị trường game mobile. Nếu bạn đã quá mệt mỏi với những cú lệch rate đau đớn hay cảm giác bị gacha hút máu, Dragon's Sword Awakening từ nhà House 13 chính là làn gió mới cực kỳ đáng thử. Bản Awakening là bản game đã được lược bỏ toàn bộ hệ thống gacha và sở hữu trọn bộ gồm 19 nhân vật cùng kho trang bị phong phú để có thể mở khóa 100% thông qua việc trải nghiệm game và hoàn thành nhiệm vụ. Phiên bản mobile của tựa game này chỉ có mặt tại thị trường Hàn Quốc nên phần lồng tiếng của nhân vật hoàn toàn là tiếng Hàn. Trò chơi có hệ thống combat cực kỳ mãn nhãn nhờ sức mạnh của Unreal Engine 5. Đồ họa trong game thì cực kỳ rực rỡ. Hệ thống chiến đấu cho phép chuyển đổi nhân vật liên tục để tạo ra chuỗi combo tag team dồn dập, tốc độ cao và cực kỳ đã tay. So với Genshin Impact cũng có cách thế giới mở và đồ họa anime, nhưng Dragon's Sword thắng thế nhờ có mô hình bán đất không gacha. Dù vậy, quy mô thế giới và chiều sâu về câu chuyện vẫn chưa thể sánh bằng đối thủ.
Đây là sự lựa chọn hoàn hảo cho những ai đam mê dòng game hành động chặt chém phong cách anime, thích cái cảm giác sưu tầm trọn bộ nhân vật bằng chính sức của mình và nói không với gacha. Nếu anh em là fan anime thì chắc chắn không còn xa lạ gì với JoJo Bizarre Adventure. Đây là một thương hiệu đã tồn tại hàng chục năm với lượng người hâm mộ cực kỳ trung thành. Phiên bản GS không chỉ đơn thuần đưa câu chuyện lên mobile mà còn tái hiện gần như toàn bộ hệ thống stand, điểm đặc trưng làm nên thương hiệu JoJo. Điểm đáng chú ý là game không đi theo hướng auto toàn bộ. Người chơi vẫn sẽ phải xây dựng đội hình, lựa chọn stand phù hợp và tính toán chiến thuật trong từng trận đấu. Nếu so với Dragon Ball Legend, JoJo GS thiên về chiến thuật nhiều hơn. Còn nếu so với One Piece Bounty Rush, game có lợi thế về hiệu ứng chiến đấu và phong cách hình ảnh rất riêng. Tại Việt Nam, lượng fan JoJo không đông bằng Dragon Ball hay One Piece, nhưng lại là một cộng đồng rất nhiệt. Điều đó có nghĩa là nếu tựa game vận hành ổn định, đây sẽ là một tựa game có thời thọ khá dài. Đây là cái tên mà tôi nghĩ rất nhiều game thủ Việt sẽ quan tâm. Lý do thì rất đơn giản. Đã quá lâu rồi chúng ta mới có một tựa game thế giới mở ở trên mobile để đầu tư bài bản đến từ Gameloft. Nếu anh em đã từng chơi Gangsta Vegas hay Gangsta New Orleans, anh em sẽ hiểu vì sao cộng đồng lại kỳ vọng vào Moray City. Lần này, Gameloft hứa hẹn sẽ mang đến một thành phố rộng lớn hơn, hệ thống nhiệm vụ đa dạng hơn, AI thông minh hơn và đồ họa được nâng cấp đáng kể. Nhiều người gọi vui đây là GTA Mobile thế hệ mới. Theo tôi, cách so sánh này chỉ đúng một phần. GTA vẫn có quy mô và chiều sâu lớn hơn rất nhiều. Nhưng ở trong phân khúc mobile, Gangsta Moray City gần như không có đối thủ trực tiếp nếu xét về trải nghiệm thế giới mở hiện đại. Điều khiến tôi đánh giá cao nhất là khả năng tạo content. Chỉ riêng về việc khám phá thành phố, thử các phương tiện, làm nhiệm vụ hay tạo ra những tình huống hài hước cũng đủ để sản xuất rất nhiều video. Tuy nhiên, Gameloft cũng chịu áp lực rất lớn. Nếu tối ưu kém hoặc mô hình kiếm tiền quá nặng, cộng đồng sẽ phản ứng rất nhanh. Có lẽ không cần phải giới thiệu quá nhiều về Power World. Phiên bản PC từng tạo ra cơn sốt toàn cầu nhờ ý tưởng kết hợp giữa Pokemon, game sinh tồn và xây dựng căn cứ. Phiên bản mobile được kỳ vọng sẽ giữ nguyên tinh thần đó nhưng tối ưu cho trải nghiệm ở trên điện thoại. Theo tôi, điều khiến cho Power World Mobile khác biệt không phải là đồ họa mà là số lượng hoạt động người chơi có thể làm. Anh em có thể thu phục sinh vật, xây nhà, chế tạo vũ khí, khám phá thế giới, đánh boss, PvP, co-op với bạn bè. Rất hiếm có tựa game mobile nào góp được nhiều hoạt động như vậy ở trong một thế giới mở. Nếu so với ARK Mobile, Power World có thiết kế nhân vật thân thiện hơn. So với Pokemon, game mang tính sinh tồn cao hơn. Còn nếu so với Once Human, Power World dễ tiếp cận với người chơi phổ thông hơn. Đây cũng là mỏ vàng cho các nhà sáng tạo nội dung. Chỉ riêng việc săn power hiếm, xây căn cứ hoặc thử các cách chơi kỳ lạ cũng đủ để tạo ra hàng trăm ý tưởng video. Điều duy nhất tôi còn chờ là khả năng tối ưu ở trên điện thoại tầm trung. Nếu yêu cầu cấu hình quá cao, lượng người chơi sẽ bị ảnh hưởng đáng kể. Và như vậy, chúng ta chỉ còn lại vị trí số 1. Theo tôi, đây là một dự án hội tụ gần như đầy đủ tất cả mọi yếu tố để trở thành bom tấn tiếp theo của thị trường game mobile, như là thương hiệu mạnh, cộng đồng lớn, gameplay khác biệt và khả năng thu hút cả game thủ lẫn nhà sáng tạo nội dung. Nếu phải chọn một cái tên có khả năng tạo nên cú nổ lớn nhất ở trong tháng 8, tôi sẽ đặt cược vào Destiny Rising. Đây là phiên bản mobile chính thức của thương hiệu Destiny, dòng game bắn súng khoa học viễn tưởng đã có hàng chục triệu người chơi ở trên PC và console. Ngay từ khi công bố, Destiny Rising đã nhanh chóng thu hút sự chú ý vì mang gần như đầy đủ những yếu tố làm nên thành công của bản gốc, như là đồ họa cao, các trận đấu PvE quy mô lớn, chế độ co-op nhiều người chơi và hệ thống nhân vật với kỹ năng riêng biệt. Điều khiến Destiny Rising khác với nhiều tựa game FPS mobile hiện nay là trò chơi không chỉ tập trung vào bắn súng PvP. Người chơi còn có thể tham gia vào các nhiệm vụ câu chuyện, săn boss, thu thập trang bị hiếm và phát triển nhân vật theo nhiều hướng khác nhau. Nếu so với PUBG Mobile hay Delta Force Mobile, Destiny Rising thiên về trải nghiệm PvE và nhập vai nhiều hơn, trong khi hai tựa game kia lại tập trung vào tính cạnh tranh. Còn nếu so với Warframe Mobile, Destiny Rising có phong cách dễ tiếp cận hơn và sở hữu lợi thế rất lớn từ thương hiệu Destiny đã được xây dựng suốt nhiều năm qua. Theo tôi, đây là tựa game có tiềm năng thu hút lớn nhất ở cả hai nhóm người chơi, những ai yêu thích game bắn súng và những người muốn trải nghiệm một thế giới khoa học viễn tưởng có chiều sâu. Đặc biệt, Destiny Rising cũng là mỏ vàng cho các nhà sáng tạo nội dung. Những video săn boss, thử vũ khí hiếm, hướng dẫn build nhân vật hay các pha phối hợp co-op đã rất phù hợp để tạo nên một video highlight. Nếu NESE tối ưu tốt hơn và giữ được chất lượng gameplay như các bản thử nghiệm, Destiny Rising hoàn toàn có thể trở thành một trong những tựa game FPS mobile đáng chú ý nhất của năm 2026 và là đối thủ trực tiếp của những cái tên như Delta Force Mobile hay Call of Duty Warzone Mobile ở trong thời gian tới.